Rồi, video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn soát bản vẽ gia công cái trục này ha. Thì các bạn chú ý lúc mà các bạn nhận file thiết kế hoặc là các bạn thiết kế một cái trục nào đó thì các bạn yêu cầu tối thiểu đó chính là các bạn phải xác định được vật liệu và yêu cầu độ chính xác của nó như thế nào, độ cứng bao nhiêu ha. Ok, thì bây giờ mình vào soát bản vẽ thì các bạn chú ý đối với soát bản vẽ trước tiên các bạn phải tạo cho nó một cái khung bản vẽ trước ha. Các video về hướng dẫn về tạo khung bản vẽ thì mình đã hướng dẫn các bạn rất là kỹ rồi, các bạn có thể xem lại hai video mình hướng dẫn các bạn tạo khung ha, hai cái kiểu tạo khung khác nhau. Ok rồi, thì đây bạn có thể vào Application hoặc là bạn vào Drawing luôn, không ngồi bạn chọn File New, bạn chọn Drawing luôn cũng được ha. Ở đây mình sẽ chọn khung này. Khung thì ở đây mình sẽ chọn khung A3 này. Tích ok. Thì các cái thông số này thì mới vào thì các bạn chú ý là các bạn phải điền đầy đủ vào ha. Về các cái video mà hướng dẫn về tạo khung mình nói rất là kỹ rồi. Ok, thì soát bản vẽ gia công cái khung thì nó cũng không có phần phức tạp, thì các bạn chú ý là phải điền đầy đủ các cái thông tin ha, và làm sao điền các cái vị trí dung sai kích thước đúng nhất có thể, đừng có dư chỗ nào cũng bắt cũng dim dung sai chỗ nào các bạn cũng ghi độ nhám, yêu cầu độ nhám bề mặt, thì như vậy thì nó rất là phức tạp cho người gia công ha. Thì các bạn chú ý là phải điền những vị trí nào cần thiết thôi, còn không cần thiết thì các bạn chú ý là không nên đánh dung sai ha. Rồi tiếp tục ở đây mình sẽ đưa vào bay view các thông tin về khung bản vẽ mình đã điền đầy đủ rồi. Tiếp tục mình sẽ đẩy vào đưa hình chiếu vào để mình điền kích thước. Thì ở đây mình sẽ chọn bay view này và cho browse ha, dẫn đến cái thư mục mà chứa cái file mình cần soát, chọn chi tiết là dạng trục này. Thì ở đây mình sẽ cho nó một cái tỷ lệ cần thiết nhất có thể ha. Thì đây nếu mà tỷ lệ 21 thì to quá thì các bạn có thể chọn cho nó tỷ lệ là 1.5 1 chẳng hạn. Chưa? Rồi mình sẽ kích trực tiếp vào màn hình ha, rồi sau đó mình sẽ xoay trái xoay phải rồi xoay sau, kích trực tiếp vào này, lấy một hình chiếu trước ha. Rồi bạn nhấn phím Escape ở trên bàn phím để con mình ngắt lại. Sau đó mình sẽ xoay ha. Xoay thì bạn sẽ rê vào cái hình chiếu mình chọn này, nó sẽ có một cái mỗi hình chiếu bạn lấy thì nó sẽ có một cái hình boundary ha. Bạn có thể edit cái hình boundary này bằng cách bạn chọn vào hình chiếu và chọn là edit boundary ha, set lại cái vùng mình cần hình chiếu đó thì tùy các bạn. Ok rồi, mình sẽ kích đúc 2 lần vào và mình sẽ chọn vào phần angle ha, mình sẽ xoay, ví dụ xoay 180 độ này. Apply này. Xoay 90 độ này, 190 độ này, 45 độ tùy hai bạn ha. Với là mình xoay như thế nào đó hợp lý nhất có thể thôi. Ví dụ một xoay 135 này, đây, ví dụ như vậy. Rất là nhiều các cái hướng chiếu khác nhau và kiểu xoay khác nhau đó thì các bạn tùy các bạn ha. Ví dụ mình xoay 90 độ này. Đấy, hoặc là mình muốn xoay cho nó 180 độ nữa thì mình sẽ cộng thêm 180 độ nữa là 270 độ này. Giả dụ vậy ha, tùy các bạn thôi. Đấy, ok. Rồi sau đó mình sẽ lấy thêm cái hình chiếu isometric nữa ha, chọn bay view này. Chọn drawing, mình sẽ chọn là tỷ lệ 1.51 này. Rồi mình sẽ chọn là hình chiếu là isometric này. Ở đây chỉ có chọn brown này. Được chưa? Đấy, lấy hình isometric này. Kích ra đây ha. Thì ok, đấy, như vậy thôi. Đối với cái trục này thì các bạn chỉ cần lấy một hình chiếu và sau đó mình sẽ tạo các mặt cắt thôi. Tại vì cái trục này trục đặc nên là và cũng không có cái gì là phức tạp cả, nên là mình không nên lấy nhiều hình chiếu quá thì nó thêm rối thôi. Mình chỉ lấy đủ cần và đủ, những cách cần và đủ thôi, không cần dư nhiều quá ha. Rồi sau khi mà các bạn lấy rồi thì các bạn sẽ lấy thêm cho nó một tạm thời mình sẽ dim các kích thước chiều dài trước ha. Thì dim kích thước thì bạn chỉ việc chọn vào phần dimension rồi xuống, có thể là round width hoặc là chọn vào kích thước ghi theo kiểu linear tùy các bạn ha. Ghi thì mình sẽ ghi từ đầu này ha, từ góc tọa độ này trước ha. Rất là dễ thôi, không có gì phức tạp các bạn ha. Từ đây nó đang dim là D thì các bạn chú ý phải sổ xuống chọn là inference ha. Các bạn chú ý nhé, cái tùy chọn này này. Đấy, theo hồi nãy là mình đang chọn tỷ lệ cylinder, có nghĩa là dạng trục, thì các bạn chú ý ha. Nếu là mình xóa sau không có sao cả ha. Bạn cứ rê vào thôi. Đoạn này không cần chính xác thì mình sẽ để đó là khoảng 30 ha. Với là các cái dung sai mình sẽ đẩy về sau. Rồi đấy ha, mình sẽ căn chỉnh cho nó tương đối một chút. Tại sao vị trí này mình cần dim như thế này? Tại vì là thường là mình sẽ dim từ đây đến đây đúng không ạ? Nhưng mà cái khoảng này không cần chính xác thì mình sẽ cho nó từ ngoài vào ha. Ok rồi, tiếp tục
Đó là cả vị trí các kích thước này ha. Tại bây giờ mình sẽ dim kích thước những cái vị trí mà mình cần zoom size. Thứ nhất là cái khoảng zoom size là 135 này thì mình sẽ ghi kích thước cho nó là cộng trừ 0.1 chẳng hạn. Đấy, mình sẽ ghi cho nó cộng trừ 0.1 chẳng hạn. Tại vị trí khoảng 50 này thì mình cần độ chính xác cao hơn thì mình sẽ để là 0.015 hoặc là 0. Bao nhiêu đó. Thì tại vì cái khoảng 50 này là có cái vị trí là mình lắp cái phần là chính là cái đĩa xích của mình thì các bạn chú ý là cái khoảng này mình sẽ ghi cho nó là cộng trừ 0.15 chẳng hạn. Đấy, là mình ghi cho nó sát nhất có thể thôi. Đấy, có rất là nhiều kiểu ghi zoom size thì các bạn có thể tham khảo ha. Đó, tại vì tại cái trục này thì có là hai vị trí là mình cần chính xác thôi, đó chính là vị trí khoảng này ha, và cái khoảng này là khoảng khoảng chiều dài L đó. Ok, rồi bây giờ mình đã đi quét để mình thấy được là các cái vị trí mình cần đi này là như thế nào, được chưa? Ok, rồi để quét thì các bạn chú ý là để mà có thể quét được thì các bạn phải rê vào hình chiếu, các bạn kích phải bạn chọn là rê vào hình chiếu ha, bạn vào chọn hình chiếu kích phải này, bạn chọn là Active Sketch View ha. Bạn chú ý là bạn phải chọn cái tùy chọn này Active Sketch View thì các bạn vẽ hình chiếu thì nó mới tạo được cái phần là Read Out Selection ha. Bạn chú ý cho mình, nếu mà không Active có nghĩa là set cho nó hoạt động thì các bạn không tạo được nha, các bạn chú ý cho mình. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi vẽ một biên dạng ha. Biên dạng ở đây có thể là profile hoặc là bạn scroll xuống bạn chọn các cái tùy chọn trong này ha. Đấy, tùy chọn là Studio Slipline. Đây, Studio Slipline nghĩa là tùy chọn này thì nó vẽ cái đường cong ha. Đấy, mình nhấn ok. Sau đó bạn sẽ điều chỉnh cái đường cong này một chút ha. Rồi nhấn Finish Cut. Sau đó bạn sẽ chọn vào lệnh Breathe Out Selection View. Lệnh này đó chính là thường để mình quét để mình thấy được ở phía bên trong nó có cái gì. Rồi ok, chọn vào. Được chưa? Được chưa? Ok, bạn sẽ chọn vào ha. Chọn vào lệnh. Bạn chọn vào hình chiếu đầu tiên này, Create tạo mới, bạn sẽ chọn hình chiếu này. Được chưa? Bước thứ hai bạn chọn điểm point này. Bước thứ ba đó chính là bạn để ý theo cái hướng cắt của nó luôn luôn là hướng vuông góc ha. Bạn sẽ chuyển qua trường hợp thứ tư là chọn vào đường cấp của mình, nhấn apply, nhấn close để kết thúc ha. Trường hợp này thì mình để ý bạn thấy không, cái này nó đang bị cấn vào quá ha, thì mình tiếp tục mình vẽ lại và mình sẽ edit lại cái đường cấp này ha. Mình sẽ vẽ lại một chút ha, tại vì cái này nó đang cắt, nó đang bị vặn đổ lại ha. Vặn đổ lại cái đường line này cho mình một chút ha. Đấy, edit ha. Và bạn chỉ chọn vào phần edit này. Edit ha. Rồi bạn sẽ chọn lại cái đường cấp bên ngoài thôi, ok. Đấy, và mình sẽ xóa cái đường cấp bên trong đi ha. Xóa đường cấp dư này đi. Đâu, bây giờ mình edit cái đường cấp thôi. Ok chưa? Tương tự bên này cũng thế ha. Các bạn vẽ. Thấy được bên trong nó có gì thôi, không có gì cả ha. Thấy được cái chiều sâu mình cần gia công cái thằng này là như thế nào thôi. Này. Tiếp tục mình sẽ chọn vào lệnh chiếu, chọn hình chiếu này, chọn điểm point này, nó sẽ luôn luôn cắt hướng vuông góc ha. Apply, ok, kết thúc lệnh, được chưa? Sau đó mình sẽ trích shot nó ra ha, bằng cách bạn chọn là detail view. Thì ở đây có rất là nhiều kiểu ha, một là hình tròn, hai là hình vuông. Mình ví dụ mình sẽ lấy hình vuông cho. Rồi ok, tỷ lệ thì mình sẽ cho nó tỷ lệ là bao nhiêu đó tùy các bạn ha. Ví dụ như tỷ lệ là 3 chẳng. Nhấn ok, close, kết thúc lại, được chưa? Đấy, rồi tiếp tục mình đi dim ha. Dim cái thằng này thì các bạn chú ý cho mình, mình sẽ dim được cái chiều sâu của cái thằng tạo ren này là bao nhiêu, được chưa? Rồi dim mình cũng chọn tương tự thôi. Đấy. Các cái đồng số cơ bản nhất có thể thôi. Rồi nhấn close, tiếp tục mình sẽ đi theo phương thẳng đứng ha.
Đây là đó chính là kích thước lỗ, thì các bạn dim là kích thước lỗ này, slider này. Bên ngoài đó chính là gì ạ? Bên ngoài đó chính là cái bước ren và cái thông số của mình, được chưa? Rồi ở đây thì chỉ bật dim thôi. Rồi tiếp tục là dim. Ở đây là mình sẽ ghi là kích thước là M8 á. Tại vì trong NX nó không tự động nhận cập nhật cái bước gen cho các bạn, thì các bạn phải nhập cái bước gen của mình vào. Thì đây bước gen của mình đó chính là M8 nhân 1.25 thì các bạn nhập vào ha. Nhập vào. Thì đây mình sẽ nhập thêm ha, M này. Phía sau đó chính là mình sẽ nhập là nhân với 1.25 ha. X 1.25 vào thôi. Rồi nhân cloud. Rất là đơn giản thôi. Đấy. Đấy, đó là các cái thông số cơ bản của thằng này ha. Rồi cái bước phát này bao nhiêu bạn cũng nhập vào luôn cho mình nhé. Cái này chỉ cái phát mép ha. Đấy, đó là các cái thông số mình sẽ điền cho nó ha. Rồi, đấy, và các cái thông số cơ bản thứ nhất là chiều sâu ren này. Đấy, chiều sâu ren này, chiều sâu của cái phần ren này là ba khoan để mà mình tạo ren đó. 10 đó chính là cái chiều sâu ren này, khoảng cách vát mép này, lỗ phía bên trong này, rồi ta ren, cái này lỗ này là lỗ trộn suốt ha, có nghĩa là mình sử dụng lỗ khoan một cái lỗ là móc một cái lỗ là phi 6.8, rồi đó mình tạo ren lên là mức M8 nhân 125 ha. Rồi, ok, vát 90 độ. Rồi tiếp tục ha, mình xử lý cái phần này ha. Hai phần giống nhau thì mình chỉ cần ghi một cái thôi, không cần ghi nhiều đâu ha. Tiếp tục là mình sẽ cắt ha, cắt thằng này xem cái bước ra cái thằng này là bao nhiêu, được chưa? Rồi thì ở đây bạn có thể chọn là phần là select line, mình tạo một select line, và mình sẽ chọn select view. Ok, chọn dynamic view ha, góc này, góc phía bên này ha, nhìn từ trái sang phải mà, close, được chưa? Đây, ok, di chuyển cho nó hợp lý chút ha. Rồi bây giờ mình điền các cái thông số cho thằng này ha. Thằng này thì mình sẽ cho nó thêm một cái, đó chính là cái đường tâm. Ok, và bạn chú ý là đối với các cái vị trí quan trọng thì các bạn phải ghi cho nó cái thằng là độ nhám bề mặt. Thì nói về độ nhám bề mặt thì mình nói sơ qua ha, thì nó có 14 cấp độ nhám, thì nó có hai kiểu ghi theo kiểu RZ và RA. RZ là ghi GA, ghi như thế nào? GA chính là tổng trung bình cộng tất cả các cái điểm các bạn đo được từ bề mặt cao nhất đến bề mặt thấp nhất ha, có nghĩa là cái độ nhám nhấp nhô của nó. Còn RZ đó chính là nó tổng trung bình cộng của 5 số cao nhất, nó chỉ lấy 5 số cao nhất, thì nó chia ra làm 14 cấp độ. Và chất lượng bề mặt thì nó có 4 kiểu thôi: thô, bán tinh, tinh và siêu tinh. Thì đối với dạng siêu tinh thì nó cực kỳ chính xác, thì bạn chú ý ha. Các bạn để ý đối với các cái thông số RA thì và RZ này, có nghĩa là càng về siêu tinh đó là cấp độ nhám càng cao thì nó sẽ càng gần về không ha, càng gần về không, cũng như là độ nhám phẳng lì luôn đó, được chưa? Còn đối với cái độ thô thì các bạn rờ vào bề mặt chi tiết thì nó có độ là chỉ có độ nhám ha, độ nhám thì các bạn yêu cầu độ nhám bao nhiêu thì các bạn phải ghi vào, được chưa? Thì đối với cái bề mặt mà mình cần gia công cái thằng rãnh then để mình lắp then vào á, thường thì mình sẽ để ở chế độ tinh và chế độ 0.32 thôi, ghi theo kiểu RA, còn 1.6 ghi theo kiểu là RZ thôi ha, được chưa? Rồi thì mình sẽ ghi cho nó ha. Ghi độ nhám bề mặt thì các bạn phải ghi vào ha. Ghi vào thì bạn sẽ ghi vào thằng annotation là các cái ghi chú này, bạn chọn vào, được chưa? Ghi theo phương dọc phương ngang gì đó tùy. Thì đây mình sẽ ghi 1.6 và mình sẽ chọn là select line leader này, chọn là flash, chọn leader này. Đấy, mình sẽ kéo ra ngoài ha, được chưa? Tương tự như vậy và mình sẽ ghi cho thằng này ha, và mình sẽ xoay nó một góc 90 độ. Đấy, được chưa? Mình sẽ kéo nó ra ngoài ha, tương tự mình phải kéo nó ra ngoài nhé, chọn cho nó sáng lên các bạn mới kéo được.
Về chưa? Đấy, chọn sáng rồi các bạn mới kéo được. Rồi sau đó bạn xóa những cái chỗ không cần thiết. Được chưa? Với bề mặt độ nhám bề mặt là theo phương ngang và phương dọc ha, theo phương này và phương thẳng đứng này. Được chưa? Bề mặt này và bề mặt dọc này ha. Để mình có thể lắp then vào được, không ghi độ nhám bề mặt. Nếu mà nó bị nhám thì lúc mà bạn đút then vào thì nó bị cấn ha. Rồi mình sẽ phải ghi thước là kích thước dùng size cho cái thằng gánh then này, thì bạn ghi tương tự ha. Rồi mình sẽ ghi theo phương dọc ha, phương vertical. Dung size ren thì các bạn chú ý là dung size ren là dung size âm, thì bạn kích đúp vào bạn sẽ ghi dung size cho nó. Dung size thì bạn chọn xuống, bạn ghi là âm dương ha, rồi sẽ gặp cho đó đối với ren, đối với thằng này sẽ là âm 0.015 và âm 0.05 ha. Thì các bạn có thể, vì sao như thế này thì các bạn có thể tra sách các thông tin thì các bạn tra lại cho mình nha, mình không có nói lại nữa, thì các bạn chú ý là phải tra lại thông tin. Tiếp tục mình sẽ ghi thêm cho nó một kích thước ha, helical. Tương tự như thế này ha, thì vị trí này thì mình sẽ để cho nó là âm 0.1 ha. Ok, tiếp tục mình sẽ ghi cho nó kích thước đường kính này là gì ha. Đường kính thì mình chọn vào thôi ha, chọn vào phần cylinder này. Thì bạn có thể chọn là theo kiểu infrared tùy ha, nó sẽ không đi theo một cái phương nào cố định. Thì đây mình sẽ ghi là, ở đây thì mình sẽ cho nó là H7 ha, K6 ha, sáp này sẽ ghi cho nó là K6, dùng size tại vị trí lắp K6, dùng size tại vị trí mình lắp cái đĩa xích ha. Ok, tiếp tục ha, ghi các cái đường thông số đường kính nữa là xong ha. Còn các cái vị trí ví dụ như là độ đồng tâm, độ đồng phẳng, độ đảo hướng kính thì đối với gia công này thì các bạn, nếu mà độ chính xác cao thì các bạn có thể ghi thêm vào ha. Còn đây thì mình ghi các thông số cơ bản và đầy đủ cho nó là rồi. Còn các bạn có thể ghi thêm nữa ha, đó là mình tối ưu rất có thể thôi, không cần phải ghi là cái gì các bạn cũng ghi đâu. Ok rồi, tục vào nữa ha. Đó. Ở vị trí này các bạn không cần ghi ha, tại vì cái thằng này mình ghi rồi không cần ghi nữa nhé. Đây chính là vị trí 20K6 này rồi này, không cần ghi nữa. Từ một số cái vị trí mà yêu cầu như thế nào đó thì các bạn có thể ghi thêm, ví dụ như chỗ này thì mình có thể là để cho nó là D11 chẳng hạn ha. Đây sáp là chọn sáp, ở đây nó có 3 tùy chọn, hole là lỗ này, trục này và fit là dùng cho bàn vẽ lắp ha, bàn vẽ lắp. Đây mình sẽ để là D. Đó. Ok rồi, tiếp tục là mình ghi cho nó là các vị trí bát này, thì bạn chọn vào lệnh là lệnh chamfer ha. Rồi ok, bạn để ý này, theo ghi như thế này chắc chắn không được rồi, thì bạn kích thúc 2 lần vào để mình đổi cái kiểu ghi ha. Ở đây thì các bạn chú ý là phải ghi theo cái kiểu khác ha, chamfer không thể ghi theo kiểu này được, được chưa? Bạn chú ý cho mình nha, không thể ghi theo kiểu này được. Ở đây bạn thể ghi text hoặc là ghi theo kiểu khác, vì rất là nhiều kiểu ghi chung sai. Thường là mình sẽ để là C bằng 1, có nghĩa là bát chamfer bằng 1 đấy. Tương tự như vậy ha. Hai đầu giống nhau, thường là mình ghi một đầu rồi, hoặc là tùy các bạn ha. Hai lần vào, đối thì chọn ha. Có là có thể là ghi không phải ghi như này, hoặc là 1x45 hoặc là gì đó, tùy các bạn thôi. Đấy,
ý này ha. Rồi, tiếp tục. Đối với soát bản vẽ thì các bạn chỉ điêm thôi, chứ không có gì cả ha. Không có gì cao siêu như thế nào, nghĩa là mình dễ nhìn, dễ hiểu nhất có thể thôi. Đấy, rất là nhiều kiểu ha. Thì bạn có thể tham khảo thêm, vân vân ha. Rồi, bạn có thể thêm ghi chú cho nó ha. Nốt này, điền các thông tin vào. Đây, bạn ghi vào ha. Thế đây mình ghi ví dụ như là ghi chú này, 2 chấm này, số dòng này, 1 này, độ cứng HB là bao nhiêu này. Độ cứng HB nằm trong khoảng từ 2 240 đến 280 chẳng hạn này, 240 đến 280, cũng như sau khi ấy là bạn phải tôi luyện đấy. Rồi cách không ghi sai lệch giới hạn này. Thường thì cái này lúc mà các bạn tạo template thì các bạn nên ghi sẵn ha, không ghi sai lệch giới hạn này. Hai này, trục là chút dòng ha, trục là H14 này. Các bạn chú ý là in hoa với in thường nó khác nhau, nó phân biệt là trục hay lỗ nha, các bạn chú ý ha. Trừ IT ha, cộng trừ symbol, cộng trừ IT chia cho 2. Ok ha. Ồ, đấy, cho nó lớn một chút ha. Ok, sau đó bạn ghi thêm cho mình kích thước này nữa là được ha, kích thước khoảng cách để mà mình làm cái đánh then này thôi. Ok. Ok, căn chỉnh cho nó hợp lý một chút nữa là được ha. Các cái thông số cơ bản. Ok, sau đó bạn lưu lại, export ra ha, dẫn này, đặt tên này. Ok. Đó. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn xuất những cái thông số cơ bản nhất khi mà mình xuất ra công cái trục này ha. Đấy, các cái thông số cơ bản. Đó, thì trên phần mềm edX